Bước người nữ chắc 3 chục 1 2 3 chục 2 2 3 nghỉ 3 2 3 nghỉ 4 2 3 nghỉ 5 2 3 nghỉ 6 2 3 nghỉ 7 2 3 nghỉ 8 2 3 nghỉ 9 2 3 nghỉ 10 2 ngã 11 2 3 chục 12 2 3 chục lady step chắc 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and bước người nữ đầu tiên đề 3 tiến phải 1 bước 3 chục lùi trái 3 bước 1 2 3 chục nữ tiến phải 3 bước nghỉ tại chỗ 2 2 3 nghỉ đón chân xoay trở về 3 2 3 nghỉ nữ tạt ngang để góc bằng chân phải quẹo trái 4 2 3 nghỉ đón chân xoay trở về 5 2 3 nghỉ tương tự tạt ngang phải 6 2 3 nghỉ tương tự 7 2 3 nghỉ thật ngang 8 2 3 nghỉ 9 2 3 nghỉ. Lúc này nam sẽ đẩy nữ cho nữ xoay dưới tay, nữ tiến phải mở phải 10 xoay là 2 lùi chân phải nghiêng te 3 te. Lúc này nam sẽ cho nữ xoay trở về chân trái, nữ dậm trái xoay trở về 11 2 xoay 3 chục nữ tiến phải hết bài 12 2 3 chục
Bước người nữ đầu tiên về bao chân phải 1 bước, 3 chục, lùi trái 3 bước, 1 2 3 chục, tiến phải 3 bước, 2 2 3 nghỉ, đón chân trái xoay phải trở về, 3 2 3 nghỉ. Lúc này tập ngay chân phải nhảy góc, 4 2 3 nghỉ. Tương tự đón chân trái xoay phải trở về, 5 2 3 nghỉ. Tập ngang chân phải để góc, 6 2 3 nghỉ, 7 2 3 nghỉ. Tương tự câu 8 để góc, 8 2 3 nghỉ. Tiếp tục bước chân trái lên đón sau chân phải trở về, 9 2 3 nghỉ. Câu thứ 10 hướng tiến phải xoay phải để te, 10 2 3 nghỉ tại chỗ, dặn chân trái xoay trái trở về, 11 2 3 chục, tiến phải hết bàn, 12 2 3 chục. Câu thứ 10 người nữ xoay phải nghiêng te, 10 2 3 te, dặn trái xoay trái trở về, 11 2 3 chục, tiến phải 3 bước hết bàn, 12 2 3 chục. Lady step chắc, 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and lady step check 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and